Giã địa hai xuyên không về cổ đại, trở thành hai đứa trẻ có sức mạnh vô song. Nhưng ở thời loạn lạc này chị suýt nữa bị bỏ đói. Em đói quá, chúng ta đi quanh thành nửa ngày rồi mà vẫn chưa tìm được cái gì ăn. Ngay lúc đó, một người giàu có đi tới. Ô, đây là con cái nhà ai thế này? Sao lại ra ngoài chơi có một mình vậy? Chị ơi đợi em, nhóc con ta đang hỏi cháu đấy. Sao không trả lời ta? Tại sao cháu nhất định phải trả lời ông? Cháu và chị cùng nhau ra ngoài chơi. Không mượn ông quản, chúng ta đi thôi. Đừng để ý đến ông ta vừa nghe cháu nói đói rồi. Nhà ta ở ngay gần đây thôi. Nếu các cháu thấy đói bụng thì có thể đến nhà ta dùng bữa. Thầm Thầm sẽ làm món ngon cho các cháu. Thế thì tốt quá, đúng lúc cháu và em trai đều đói là rồi. Được ạ. Chúng ta đi thôi, đến nhà vị Thầm Thầm tốt bụng này dùng bữa đi. Cháu thật sự rất đói rồi. Kẻ giàu thấy hai đứa trẻ dễ lừa như vậy, trong lòng thầm vui mừng, lập tức nhiệt tình dẫn bọn trẻ về nhà. Ông nó ơi mở cửa nào. Mau vào đi. Bà lôi đâu ra hai nhóc con này thế? Trông cũng sáng sủa quá đấy chứ. Nhìn là biết hàng tốt bán được giá cao rồi. Cầm ngay đầu phố bên kia đấy. Cứng cỏi đấy, đúng rồi. Cái đứa cứng đầu lôi về 2 ngày trước đâu rồi? Vẫn không chịu ăn cơm mà. Hận đến mức một giọt nước cũng không uống. Bướng bỉnh lắm, để tôi vào xem thế nào. Ông ở đây trông chừng hai đứa trong phòng này đi, đừng để xảy ra sai sót. Này, giả vờ đang xuất cái gì đấy? Xui xẻo, thật là xui xẻo mà. Uổng công phí phạm lương thực, làm đứt đường tài lộc của lão nương rồi. Đến đây nào, đói lả rồi phải không? Ăn lót dạ chút đi. Lát nữa Thầm Thầm lại làm thêm cho các cháu. Dạ được, cảm ơn Thầm Thầm. Cha mẹ đều dạy chúng cháu phải hiểu quy củ. Bày trên chưa động đũa, phận con cháu không được ăn trước. Thầm Thầm cũng bận rộn nửa ngày rồi. Thầm Thầm ăn một miếng trước đi ạ. Cha ơi, đúng là đứa trẻ ngoan hiểu chuyện. Thế Thầm Thầm ăn cùng cháu một miếng vậy. Thấy người đàn bà nuốt xuống không có gì bất thường. Hai người không khách sáo nữa, cầm lấy màn thầu là ăn ngấu nghiến ngay. Bọn họ đã rất lâu rồi không được ăn lương khô. Đợi đến khi màn thầu đều vào bụng hết, cảm giác đói cồn cào gan ruột kia cuối cùng cũng được đè nén xuống. Cảm giác sức mạnh vô song đang ngủ say trong cơ thể lại càng tràn đầy hơn. Lề mề cái gì thế? Ăn xong rồi thì... Các cháu ăn cũng đã ăn xong rồi. Bây giờ phải tính sổ thôi. Tính sổ gì ạ? Lũ nhóc danh này còn giả thần giả quỷ à? Cái cô nương mà các người vừa nhốt là thế nào? Cô nương nào cơ? Không nói phải không? Á, em trai, đi mở cái phòng nhỏ kia ra xem. Chị ơi, bên trong có một người chị. Mất rồi, bắt cóc bán người còn làm người ta hẹo nữa. Chuyện làm ăn của các người kết thúc rồi. Tha mạng, tiểu thần tiên tha mạng. Tiểu Bảo, tìm sợi dây trói bọn chúng lại, rồi lục soát kỹ ngôi nhà này, xem còn nạn nhân nào khác không. Được ạ. Bọn họ lục soát rất kỹ. Dưới gầm giường lôi ra một chiếc giường gỗ nhỏ, cậy ra xem. Bên trong toàn là bạc trắng sáng loáng, có tới hơn 120 lượng. Trong bếp lại càng bất ngờ hơn. Mấy chục cân gạo trắng và bột mì, còn có mấy chục cân thịt hun khói nữa. Lại tìm thấy một chiếc xe ngựa. Hai người đem tất cả dầu muối lương thực có thể ăn được, thậm chí cả quần áo vải vóc lục được trong tủ, đều đóng gói hết lại, chất lên xe ngựa. Được rồi, mau chóng rời thành thôi. Còn hai kẻ trong nhà kia có giữ được mạng hay không thì phải xem y chơi thôi. Bạn già, lát nữa phải nghe lời đấy nhé. Đưa chúng ta về nhà thật ổn định, sẽ không thiếu cỏ ngon cho mày đâu. Nói cũng lạ, hai chị em chưa bao giờ đánh xe, chỉ dựa vào những gì học lỏm được trên đường mà cũng có thể đánh xe đi rất vững vàng. Cái này đơn giản hơn học lái xe nhiều. Thấy sắp đến cổng thành, cô bé nhìn thấy một nam từ khoảng 18, 19 tuổi đang đi ra ngoài thành này. Anh bạn to cao phía trước ơi, anh định ra khỏi thành à? Chúng tôi tiện đường chở anh một đoạn nhé. Tiểu muội muội, đúng vậy, đang định ra khỏi thành về nhà đây. Hai đứa trẻ đánh chiếc xe đầy ắp hàng ra khỏi thành.
rất dễ gây chú ý, không khéo sẽ bị tra hỏi. Có một người lớn cùng đi trên xe thì sẽ tự nhiên hơn nhiều, đa tạ tiểu muội muội. Chúng ta đi thôi. Quả nhiên binh lính gác cổng chỉ tùy ý. Liếc nhìn bọn họ một cái, một người lớn dẫn theo hai đứa trẻ. Một xe lương thực đồ đạc bình thường, là một cảnh tượng không thể bình thường hơn. Đại ca, nhà anh ở đâu thế? Phía trước khoảng 10 dặm nữa. Vương gia thôn ạ. Thật khéo, chúng tôi cũng đi ngang qua Vương gia thôn. Thế thì tốt quá. Đến đầu thôn xuống xe là nhà anh rồi. Tiểu Bảo suốt dọc đường đều nghiêm túc đánh xe. Cậu nhóc không muốn giống như kiếp trước, mãi nói chuyện với chị trên đường cao tốc mà mất tập trung, dẫn đến tai nạn xe. Cảm ơn nhé. Sau này hai đứa vào thành có đi ngang qua thì nhớ ghé nhà chơi. Dạ vâng ạ, anh Thiết Trụ. Đến lúc đó anh đừng có chê tụi em phiền nhé. Tạm biệt anh, mau đi thôi. Không bao lâu nữa trời tối rồi. Trên đường cẩn thận nhé. Trần Tiểu Bảo không đánh roi nữa. Quất một cái, xe ngựa lại lạch cạch lăn bánh về phía trước. Cha nó ơi, biết phải làm sao đây? Mọi ngóc ngách trong thôn đều tìm hết rồi, mà chẳng thấy bóng dáng hai chị em nó đâu. Hai đứa trẻ này bình thường rất hiểu chuyện. Đây là lần đầu tiên cả ngày không thấy tăm hơi đâu. Vĩnh Phúc à, tìm hết cả rồi. Con nghĩ lại xem còn sót chỗ nào không? Mẹ ơi, thật sự hết chỗ tìm rồi. Hạnh Hoa, đi theo tôi ra đại lộ ngoài thôn xem sao. Hai người vừa đi tới đường cái đầu thôn thì thấy một chiếc xe ngựa đang men theo đường cái đi về phía thôn mình. Người đánh xe chính là Tiểu Bảo nhà mình. Bên cạnh còn có chị Đại Á ngồi nữa. Thôi xong, là mẹ và ông nội, chắc chắn là ra tìm chúng ta rồi. Xe ngựa đi tới gần, hai người dừng lại. Trần Tiểu Bảo thoăn thoắt nhảy xuống xe. Ông nội, mẹ, mọi người xem chúng con mang được đồ tốt gì về này. Hai cái tiểu tổ tông này chạy đi đâu chơi điên cuồng thế hả? Có biết người nhà lo sốt vó lên rồi không? Chúng ta đã tìm khắp cả thôn rồi đấy. Cái xe ngựa này ở đâu ra? Trên xe toàn là cái gì thế này? Trần Đại Á biết, lúc này điều quan trọng nhất là phải mau chóng cất giấu đồ đạc và xe ngựa đi. Một xe đồ lớn thế này rất dễ gây chú ý. Mẹ, ông nội, chuyện này nói ra thì dài lắm. Chúng ta mau đánh xe về nhà rồi nói chi tiết sau. Đúng rồi. Mau đi thôi. Bốn người nhanh chóng lên xe. Trần Tiểu Bảo vung roi một cái, xe ngựa hướng về phía sân nhỏ nhà họ Trần mà đi. Ông nội, mẹ, con và em trai thật sự đói không chịu nổi nữa. Sáng sớm nay chúng con đã lén lên huyện, định tìm cái gì đó lót dạ. Thế còn xe ngựa này, với cả mớ đồ trên xe rốt cuộc là sao? Chúng con ở trong thành gặp phải một kẻ buôn người. Hắn lừa chúng con về nhà hắn. Con và em trai đã tác động vật lý cho hắn ngất xỉu. Sau đó kéo xe ngựa nhà hắn và những thứ lấy được về đây qua. Cướp đồ của người ta à? Đại à, nhà mình có nghèo có đói cũng không được làm thế. Thế này thì khác gì cường đạo đâu. Mẹ ơi, bọn họ là người xấu, định bắt cóc bán con và chị, loại người xấu xa đó. Lấy đồ của bọn chúng thì đã sao? Bọn chúng đáng đời lắm. Thôi được rồi, đồ cũng đã lấy rồi, người cũng đã đánh rồi. Bây giờ nói những điều này thì có ích gì? Chẳng lẽ thật sự đem con nhà mình giao cho quan phủ sao? Tiểu Bảo nói có lý. Bọn chúng không phải hạng tốt lành gì, toàn làm những chuyện táng tận lương tâm. Nếu không phải Đại Á và Tiểu Bảo nhà mình sức mạnh vô song thì lúc này không biết đã bị bán đi đâu rồi. Đây là ông trời ban đường sống cho nhà mình đấy. Ây, có thể bình an trở về là tốt hơn bất cứ thứ gì rồi. Con cái không sao là tốt rồi. Nghe cho kỹ đây, chuyện hôm nay Đại Á và Tiểu Bảo lên huyện, không được hé môi lấy một chữ ra ngoài. Nếu có ai hỏi hai đứa hôm nay đi đâu thì cứ thống nhất là đi hái rau dại trên sườn núi đối diện. Còn chiếc xe ngựa này cứ bảo là của bác họ Sa của Vĩnh Phúc, họ tạm thời gửi ở nhà mình. Thế nếu có ai cứ gặng hỏi là bác nào thì mình nói sao? Ông nó cứ bảo là người anh họ thuở trẻ đi làm ăn xa của tôi. Trần Đại, nhà anh ta ở huyện bên cạnh, đã cắt đứt liên lạc với thôn từ lâu rồi. Con biết rồi thưa cha, tuyệt đối không nói, đánh chết cũng không nói. Sáng sớm ngày hôm sau, người lớn đều ra đồng làm việc. Ở nhà chỉ còn lại hai chị em Trần Đại Á và Trần Tiểu Bảo. Người lớn vừa đi không lâu, cửa sân đã bị gõ dồn dập. Ai đấy qua? Bà Lưu Thẩm tử. Lưu Thẩm này nổi tiếng là kẻ lắm mồm thích hóng hớt, lại còn không muốn ai hơn mình, tính tình rất khắc nghiệt. Lưu Thẩm có việc gì không, Đại Á à? Nghe nói cháu và Tiểu Bảo nhà cháu hôm qua đi đâu mất tăm nhỉ? Làm cha mẹ ông bà cháu phải tìm khắp thôn. Hai chị em cháu hôm qua rốt cuộc đã chạy đi đâu thế?
Không đi đâu cả, ở trên núi đối diện hái rau dại ạ. Chao ơi, rau dại mà hái được cả ngày cơ à? Cháu gái nói thật cho Thẩm nghe đi. Có phải phát hiện ra đồ tốt gì rồi không? Thì là đi hái rau dại thôi. Thẩm tin hay không thì tùy. Lưu Thẩm nếu không có việc gì thì cháu đóng cửa đây. Được, cháu giỏi lắm. Nhỏ tuổi mà cái miệng đã sắc sảo thế rồi. Để xem sau này nhà ai dám cười cháu. Chị ơi, hơi đâu mà giận với hạng người này. Để ý bà ta làm gì? Phí sức lực. Chị thèm để ý chắc. Cứ như con ruồi cứ vò ve ấy. Phiền chết đi được. Em trai này, hai chị em mình phải bàn bạc kỹ dự định sau này thôi. Dự định ạ, đúng thế. Chính là dự định. Xem kìa, chị em mình xin đến cái nơi quỷ quái này cũng 2 tháng rồi. Sống cái kiểu gì thế này chứ? Bữa nào cũng cháo rau dại loáng tếch. Đòi đến mức lưng dán vào bụng rồi. Lần này tuy là kiếm được chút tiền và lương thực về, giải quyết được nỗi lo trước mắt, nhưng trong lòng chị vẫn không thấy yên tâm. Chẳng lẽ mấy chục năm sau, chúng ta đều phải ăn bữa nay lo bữa mai, lại còn phải đối phó với hạng người như Lưu Thẩm sao? Nghĩ đến thôi đã thấy tuyệt vọng rồi. Chị nói đúng lắm. Lần này lên huyện cũng là ý của chị. Chúng ta mới kiếm được những thứ này về. Chị nói đi, sau này làm thế nào? Em đều nghe theo chị hết. Từ nhỏ tới lớn, dù là học tập, công việc hay bây giờ, xuyên không về cổ đại, cậu nhóc đã sớm quen với việc để chị quyết định mọi chuyện. Tiểu Bảo, bây giờ trong tay chúng ta có chút lương thực rồi. Nhưng chị ăn chay thì sao mà được? Hai chị em mình đang tuổi ăn tuổi lớn, phải ăn thịt chứ. Chị đang tính là chị em mình phải lên núi săn bắn thôi. Săn bắn à chị? Chị em mình đâu có biết. Mấy con thỏ rừng, chị rừng đó chạy nhanh hơn gió. Sức mình có lớn đến đâu cũng không đuổi kịp được. Cái này chị tính cả rồi. Dưới chân núi làng mình chẳng phải có Triệu thợ săn ở đó sao? 2 ngày nữa chị mang theo chút đồ đến bái ông ấy làm sư phụ. Đợi chị học được rồi thì nhà mình còn lo gì không có thịt ăn. Đời đã chị, sao lại là chị đi săn? Chuyện này không phải hai chị em mình nên cùng đi học sao? Em không đi, chị có sắp xếp khác cho em rồi. Sắp xếp gì ạ em trai? Ở thời cổ đại này coi trọng sĩ nông công thương. Việc thượng đẳng nhất chính là đọc sách làm quan. Chị là con gái, con đường này coi như không có hy vọng rồi. Nhưng em thì khác. Em năm nay mới 6 tuổi, đang là tuổi đẹp để đọc sách. Tương lai thì đỗ tú tài. Nhà mình làm ruộng sẽ không phải nộp thuế. Nếu có thể đỗ cử nhân, biết đâu còn có thể làm một chức quan nhỏ. Giỏi hơn nữa mà đỗ tiến sĩ, thì nhà mình đúng là rạng rỡ tổ tông. Hoàn toàn đổi đời rồi. Trần Tiểu Bảo nghe mà ngây người. Cảm giác như có một ngọn núi vô hình tức thì đè nặng lên vai mình. Dừng, chị dừng lại đi. Chuyện đó còn xa vời quá. Vạn nhất em chẳng thi đỗ được gì thì sao? Không đỗ thì thôi chứ sao. Nhưng chị thấy em làm được mà. Đừng tự tạo áp lực quá lớn cho mình. Em cứ đi học trước đã. Tiền không đủ thì tính sau. Dựa vào bản lĩnh của hai chị em mình, sau này còn lo không kiếm được tiền sao? Triệu thợ săn có nhà không ạ? Có ai không? Triệu đại thúc có nhà không ạ? Có việc gì thế Triệu đại thúc? Cháu muốn theo chú học săn bắn. Xin chú hãy nhận cháu. Linh tinh quá, Triệu thợ săn. Chú đừng chấp nhặt. Đứa trẻ này chỉ là sức mạnh lớn hơn người thường một chút, nên muốn học chút bản lĩnh thôi. Con bé mà sức lớn thì học được săn bắn sao? Các cháu có biết trên núi, sâu trong rừng nguy hiểm thế nào không? Đó không phải là chuyện đùa đâu. Chú xem, sức cháu lớn lắm. Và nó vẫn đang tăng lên nữa. Triệu thúc, cầu xin chú nhận cháu đi. Học được săn bắn rồi, người nhà cháu sẽ không phải nhịn đói nữa. Đúng đấy Triệu thúc, chị cháu thông minh lắm, sức lại còn lớn nữa. Chú cứ dạy chị ấy đi mà. Triệu thợ săn, ông nhìn cô bé có ánh mắt quật cường trước mặt, trong lòng chấn động. Đôi lông mày quật cường kia, cái vẻ bất chấp tất cả vì gia đình đó, rất giống với người chị đã mất sớm của ông. Giờ mạo sáng mai cháu đến đây đợi. Ta dẫn cháu vào núi xem thử. Theo kịp được rồi mới nói chuyện có học hay không. Dạ, Triệu thúc, cháu nhất định sẽ đến đúng giờ ạ. Mau chóng đưa túi gạo trong tay ra. Cái này xin chú nhận cho. Triệu thợ săn liếc nhìn túi gạo đó, nhìn gương mặt đầy mong đợi của Trần Đại Á, giơ tay nhận lấy. Vậy Triệu thợ săn, chúng tôi xin phép về trước ạ. Đại Á ngày mai lại qua đây nhé. Ba người quay người rời đi. Đi được một quãng xa,
Trần Đại Á không nhịn được quay đầu nhìn lại. Chỉ thấy dáng người cao lớn của Triệu Thợ Săn vẫn đứng ở cửa sân, tay xách túi gạo, ánh mắt dường như vẫn dừng lại ở hướng cô bé vừa đi. Ngày thứ hai trời còn chưa sáng hẳn, Trần Đại Á đã dạo bước đi về phía nhà Triệu Thợ Săn dưới chân núi. Còn Trần Lão Gia Tử thì dẫn Tiểu Bảo lên thư viện trên trấn báo danh. Triệu thúc, cháu đến rồi ạ. Triệu Thợ Săn cầm theo 2 cây dụng cụ săn bắn, ném một cây cho Trần Đại Á. Không nói một lời đi thẳng lên núi. Trần Đại Á vội vàng chạy nhỏ bước đuổi theo. Triệu Thợ Săn đi thoăn thoắt trên đường núi. Trần Đại Á phải chạy bộ mới miễn cưỡng đuổi kịp. Khi đi qua ngọn núi gần thôn, Trần Đại Á đã mệt đến thở hồng hộc. Triệu Thợ Săn thỉnh thoảng quay đầu liếc nhìn cô bé một cái, nhưng chân thì không hề dừng lại. Trần Đại Á chỉ đành cắn răng, gồng mình đuổi theo không rời. Đợi đến khi vượt qua ngọn núi thứ 2, Triệu Thợ Săn cuối cùng cũng dừng bước. Phía sau cẩn thận chút, sắp vào sâu trong rừng rồi. Ở đây có lợn rừng, gặp phải sói là dễ đăng xuất làm đấy. Cháu biết rồi Triệu thúc, cháu sẽ cẩn thận. Đi tiếp được không bao xa, Triệu Thợ Săn đột ngột dừng lại. Triệu thúc, chú giỏi quá. Gương mặt Triệu Thợ Săn không chút biến động, nhặt con thỏ lên cũng không nhìn Trần Đại Á, tiếp tục đi tới. Sư phụ tính cách là vậy, quen dần là được thôi. Vừa đi được mấy bước, Triệu Thợ Săn lại đột nhiên dừng bước. Vừa rồi ta bắn thế nào? Nhìn rõ chưa? Nhìn rõ rồi Triệu thúc. Triệu Thợ Săn khẽ hất cằm một cái, ra hiệu lần này để cô bé làm. Trần Đại Á thấy vậy cũng không do dự, dâng dụng cụ ngắm bắn. Tiếc là nhắm chưa chuẩn lắm, chỉ bắn trúng chân con chị rừng. Chị rừng đau đớn định bay đi. Dụng cụ của Triệu Thợ Săn bắn thẳng trúng bụng con chị rơi thẳng từ trên không xuống qua. Tay bắn quá siêu, Triệu Thợ Săn vẫn mặt không cảm xúc, nhặt con mồi lên tiếp tục đi tới. Khi bọn họ phát hiện con mồi lần thứ 3, Triệu Thợ Săn lại nhường cơ hội cho Trần Đại Á. Trần Đại Á nhớ lại động tác của Triệu Thợ Săn, lần nữa dâng dụng cụ vững vàng. Lần này Triệu Thợ Săn tuy vẫn không nói gì, nhưng khóe miệng vốn mím chặt đã có chút giãn ra. Cùng lúc đó, Trần Lão Gia Tử và Trần Tiểu Bảo cũng đã đến trước cổng thư viện trên trấn. Mấy vị đây là tìm người hay cần học trò dẫn đường ạ? Chào vị sư huynh này, đệ đến đây để cầu học, không biết nên tìm vị phu tử nào để báo danh. Thì ra là bạn học mới. Người phụ trách học trò mới nhập học là Tiền Lão phu tử. Mời đi theo đệ. Thiếu niên dẫn bọn họ đến bên ngoài một căn phòng thanh nhã. Hãy gõ cửa. Tiền phu tử, có học trò đến báo danh nhập học ạ. Vào đi. Là cháu muốn đến thư viện đọc sách sao? Thưa vâng, tiền phu tử. Học trò là Trần Tiểu Bảo, năm nay 6 tuổi. Nhà ở Hướng Dương thôn. Ngưỡng mộ học vấn của thư viện nên đặc biệt đến cầu học. Khẩn xin phu tử thu nhận. Ở nhà đã từng khai mông chưa? Biết được bao nhiêu chữ rồi? Thưa phu tử, học trò ở nhà chưa từng đọc sách, cũng không biết chữ, nhưng trí nhớ của học trò cũng khá. Học mọi thứ cũng nhanh ạ. Nhân chi sơ, tính bản thiện, tính tương cận. Ông chậm rãi đọc mấy câu mở đầu của Tam Tự Kinh, sau đó dừng lại nhìn Trần Tiểu Bảo. Cháu có nhớ được không? Đọc lại ta nghe xem. Nhân chi sơ, tính bản thiện, tính tương cận, tập tương viễn, cầu bất giáo, tính nại thiên. Không sai một chữ nào, lưu loát tự nhiên, tốt. Đúng là một mầm non đọc sách tốt. Nộp học phí xong là có thể nhập học. Chỉ là nhà cháu ở Hướng Dương thôn, đường xá không gần, cháu tôi còn nhỏ quá. Phu tử yên tâm, công tử nhà trưởng thôn cùng thôn cũng học ở Quý thư viện. Lúc đi học và tan học vừa hay đồng hành, có thể chăm sóc lẫn nhau. Tiền phu tử bấy giờ mới yên tâm, đích thân dẫn bọn họ đi tìm viện trưởng làm thủ tục. Lúc hai người về đến nhà đã là buổi chiều rồi. Mẹ ơi, chị vẫn chưa về à? Chưa đâu, chị con vào. Núi học bản lĩnh, đâu có về nhanh thế được. Ngay lúc Tiểu Bảo đang thất vọng, cửa sân có tiếng vỗ. Chắc chắn là chị rồi. Trần Tiểu Bảo quay người chạy ra mở cửa. Chị ơi, đây đều là do chị tự săn được ạ. Bộ dụng cụ này là Triệu thúc cho chị à? Mê mơ, hai con này đều là chị bắn chúng đấy. Còn dụng cụ là Triệu thúc cho chị mượn dùng.
Tuyệt quá, vậy tối nay chúng ta có thịt tươi để ăn rồi. Chị ơi, ngày mai chị còn đi nữa không? Có chứ. Mẹ ơi, mau ra xem chị săn được thỏ rừng và trĩ rừng về này. Tối nay chúng ta ăn thịt thỏ và trĩ rừng nhé mẹ. Sao mà ăn hết một bữa được? Phí phạm quá, tối nay ăn trĩ rừng thôi. Thỏ thì để dành đến mai ăn. Bà nội ơi, bây giờ trời nóng. Để đến ngày mai sợ là không còn tươi nữa đâu. Hay là làm thịt hết luôn đi ạ. Ăn không hết thì sáng mai hâm nóng lại vẫn ăn được. Chân bà nội nghĩ cũng thấy có lý, nên không khăng khăng nữa. Nói đoạn liền xách con mồi đi nhóm lửa đun nước. Hôm nay con đến thư viện thế nào rồi? Cái đó con phải nói sao? Phu tử ở thư viện cực kỳ hài lòng với con. Bảo con ngày mai là có thể đi học rồi. Vậy thì tốt quá. Thế nhưng ngày đầu đi học, Trần Tiểu Bảo đã bị phu tử gọi tên đọc thuộc lòng Tam Tự Kinh. Khi tất cả mọi người đều chờ xem Trần Tiểu Bảo bẽ mặt, thì Trần Tiểu Bảo lại đọc được hơn 20 câu mới học hôm nay. Đọc lại không sai một chữ nào. Lớp học bỗng chốc im phăng phắc. Ngay cả mấy đứa trẻ lúc trước còn bĩu môi cũng phải trợn tròn mắt kinh ngạc. Tốt lắm, ngồi xuống đi. Phần luyện chữ tiếp theo mới thực sự là điểm yếu của Trần Tiểu Bảo. Tiền lão phu tử thấy cậu mới học nên kiên trì hướng dẫn tư thế ngồi và các điểm chính khi đưa bút. Phu tử, học trò học thuộc lòng Tam Tự Kinh cũng khá nhanh. Liệu có thể dùng thời gian dư ra để luyện chữ không ạ? Tiền lão phu tử nghĩ cậu ham thành công sớm nên có chút không vui. Học tập quý ở chỗ tuần tự nhi tiến, phải xây dựng nền móng cho tốt. Đợi con học thuộc lòng hết cả quyển Tam Tự Kinh, chép lại không sai sót gì rồi hãy nhắc lại chuyện này. Trên đường về làng, Trần Tiểu Bảo nảy ra ý định nhờ Hà Thành Ngọc giúp. Thành Ngọc ca, anh có thể dạy em phần tiếp theo của Tam Tự Kinh không? Em muốn học thêm một chút. Được thôi, anh đọc một câu thì em đọc theo một câu. Trần Tiểu Bảo lắc đầu. Thành Ngọc ca, anh đọc một lần 10 câu cho em nghe đi, như vậy nhanh hơn. 10 câu mà em nhớ được sao? Em thử xem. Hà Thanh Ngọc bán tín bán nghi đọc 10 câu. Không ngờ Trần Tiểu Bảo lập tức đọc lại trôi chảy không vấp chữ nào. Này, nhóc con có trí nhớ tốt thật đấy. Đợi đến khi hai người về tới đầu làng, Trần Tiểu Bảo đã thuộc lào lào cả quyển Tam Tự Kinh. Có lý do này rồi. Ngày mai có thể nói với Tiền lão phu tử là mình đã thuộc hết Tam Tự Kinh rồi. Phía bên kia, Trần Đại Á đang tập bắn tên vào bia. Đừng để miếng cắn bị rung, phải giữ ổn định. Trụ vững vàng rồi kéo cung về phía sau. Cánh tay phát lực, ổn định hơi thở, mở hai mắt và dùng mắt thuận để ngắm. Giữ cho cung kéo căng thật ổn định. Ngón tay tự nhiên buông ra. Luyện tập suốt 2 canh giờ. Triệu thợ săn đưa Trần Đại Á cùng lên núi săn bắn. Khu rừng phía này sâu và hiểm trở hơn, cơ hội gặp thú lớn sẽ cao hơn. Trần Đại Á nghe xong, trong lòng có chút phấn khích. Triệu thợ săn thấy cô hăng hái như vậy, trong ánh mắt tràn đầy vẻ tán thưởng. Đi được một lúc lâu, Trần Đại Á chú ý thấy bụi cỏ phía trước có sự sơ xác khác thường. Triệu thúc nhìn đằng kia kìa. Ánh mắt Triệu thợ săn sắc lạnh, ra dấu tay im lặng. Hai người lặng lẽ áp sát lại gần. Không ngờ trong bụi cỏ lại là một ổ lợn rừng nhỏ. Hai người phối hợp nhịp nhàng chia nhau hành động, giống như hai con báo săn thoăn thoắt lao đi trong bụi cỏ. Từng con lợn còn đang hốt hoảng sợ hãi đều bị bắt gọn và trói chặt. Ngay lúc này, một bóng đen khổng lồ đột ngột lao ra từ lùm cây phía trước. Con bé, cẩn thận. Triệu thợ săn quan tâm đưa một bình nước tới. Uống chút nước cho đỡ sợ đi. Cảm ơn sư phụ. Vừa nãy phản ứng nhanh lắm. Sức mạnh cũng đủ lớn. Con lợn rừng to thế này mà cũng hạ được. Cũng nhờ sư phụ bắn trúng mắt nó. Nếu không con cũng không có cơ hội. Con ngồi nghỉ một lát đi, để ta đi gom mấy con lợn nhỏ kia lại. Chúng ta về nhà thôi. Chỗ thịt này con mang về hết đi. Con lợn rừng nhỏ này để lại. 2 con ở sân nhà ta nuôi. Chỗ còn lại con cũng mang về đi. Sư phụ, lợn con lấy một con là được rồi. Con thịt này, bảo con cầm thì cứ cầm đi. Sao mà lắm lời thế? Nói xong Triệu thợ săn đeo gùi thịt lớn lên lưng, quay đầu nhìn Trần Đại Á. Ta đi lên trần bán thịt. Lúc con đi thì khóa cổng cho kỹ nhé. Ái chà Đại Á, cháu mới đi đâu về thế này? Đây là lợn rừng con à? Còn cả cái đùi lợn to tướng này nữa. Mau nói cho Thẩm nghe xem, mấy thứ này cháu lấy từ đâu ra vậy?
Bà ta như chợt nhận ra điều gì, chỉ vào cây cung trên lưng Trần Đại Á. Trời đất, không lẽ đều là do cháu lên núi săn được đấy chứ? Chị, cuối cùng chị cũng về rồi. Mệt lắm phải không? Mau vào nhà đi. Trần Đại Á vừa vào đến cổng, Trần Tiểu Bảo đã choàng một cái đóng chặt cửa lại. Cái nhà này thật chẳng có chút lễ nghi nào cả. Ai lại đối xử với người bề trên như vậy chứ? Mọi người trong nhà nghe thấy tiếng động cũng đi ra. Thấy đống thịt và lợn con ở trong sân. Ai nấy đều đứng hình vì kinh ngạc. Ông nội, cái đùi lợn này ngày mai mang một cái sang tặng nhà trưởng thôn nhé. Thanh Ngọc ca ngày nào cũng đưa đón Tiểu Bảo đi học. Ông trưởng thôn bình thường cũng rất quan tâm đến nhà mình. Đại Á nói đúng đấy. Ta thấy cũng chẳng cần đợi đến ngày mai. Bây giờ ta mang sang nhà trưởng thôn luôn. Cha đi đi ạ. Con cũng vừa hay mang cái đùi còn lại này đi hầm. Đợi cha về rồi cả nhà cùng ăn. Tiểu nương tử đang bận rộn đấy à? Nắng to thế này nàng không thấy nóng sao? Nắng hỏng cả người thì sót lắm. Hay là hai ta ra gốc cây kia nghỉ ngơi một chút, để ta thương hóa tiếc ngọc cho nàng. Mẹ tôi còn phải làm việc, không rảnh tiếp anh đâu. Anh đi ra chỗ khác chơi đi. Con nhỏ này cũng gớm mặt đấy nhỉ. Mày thấy bản công tử mà không biết sợ sao? Các người là ai? Muốn làm cái gì? Thấy chưa? Vị đứng đầu kia kìa. Huyện thái gia của các người đó chính là cha ta. Ta thấy nương tử nhà các người trông mơn mởn quá. Để cô ấy theo ta về phủ chơi vài ngày. Đến lúc đó ta sẽ sai người đưa về tận nơi cẩn thận, đảm bảo không để các người chịu thiệt đâu. Các người dám không biết điều sao? Chúng mày lên đưa tiểu nương tử này về phủ cho ta. Hừ. Được rồi, họ đã không muốn thì thôi không đi nữa. Hôm nay tha cho họ vậy. Trần Cảnh Nguyệt nhìn đám người đi xa dần, trong lòng không khỏi tức giận. Giữa ban ngày ban mặt dám cậy thế quan gia đi cướp người dân lành. Cô biết rõ trong lòng, nếu không phải lần này nể mặt cha hắn có mặt ở đó, thì hôm nay tuyệt đối không thể kết thúc dễ dàng như vậy. Chị, em thấy chuyện này vẫn chưa xong đâu. Nhìn ánh mắt của tên khốn đó, chắc chắn chúng sẽ còn quay lại. Mê mâng, trước tiên đừng làm ầm ĩ lên, tránh làm ông bà nội và mẹ sợ. Người hôm nay là con trai huyện Thái gia. Chúng ta không đắc tội nổi đâu. Còn cả xe đồ mà Đại Á và Tiểu Bảo kéo về nữa, nếu để người khác biết thì cũng là rắc rối lớn. Hắn mà dám động vào một sợi tóc của Hạnh Hoa, tôi sẽ liều mạng với hắn. Kệ hắn là con trai huyện Thái gia hay là gì, cho dù là ông trời cũng không được. Vĩnh phúc, đều tại em không tốt, đã gây rắc rối cho gia đình mình. Mẹ, sao có thể trách mẹ được chứ? Chúng ta đang làm việc bình thường trên đồng, ai biết được lại gặp phải hạng xúc sinh đó. Đáng trách là lũ chó cậy thế hiếp người kia kìa. Chị nói đúng đấy, mấy ngày tới chúng ta đừng đi đâu cả, cứ ở nhà canh giữ. Nếu tên rác rưởi đó dám tới, chúng ta sẽ khiến chúng có đi mà không có về. Lúc này người nhà họ Trần chỉ nghĩ Trần Cảnh Nguyệt đang nói những lời tức giận trẻ con thôi. Chỉ có Trần Cảnh Nguyệt biết em trai mình đang nghiêm túc. Ngay lúc đó cửa viện bỗng nhiên bị gõ dồn dập. Ai đó, mau mở cửa ra, huyện nha làm việc. Chúng đến rồi. Tiểu nương tử, công tử ta đích thân đến đón nàng đây. Mau theo ta về hưởng phúc đi. Nếu các người biết điều một chút thì ngoan ngoãn giao người đưa đến phủ cho ta. Bản công tử tâm trạng tốt rồi, sau này còn có thể chiếu cố cả gia đình các người. Nhưng nếu các người rượu mời không uống muốn uống rượu phạt thì đừng trách ta không khách sáo. Lên cướp người cho ta. Dạ. Con đứng đầu ra đó làm gì? Tất cả xông lên cho ta, tác động cho bay màu luôn. Có mất mạng thì ta gánh hết. Chuyện này phải làm sao bây giờ? Con trai của tên quan trò đó dẫn người đến làng bắt người. Chúng chắc chắn vẫn còn những kẻ khác biết hành tung. Huyện nha sẽ sớm tìm ra chúng ta. Trên đầu bây giờ cổng thành đã đóng. Đêm nay chúng ta tạm thời an toàn, nhưng phải lập tức rời khỏi làng ngay, càng nhanh càng tốt. Nhưng chúng ta có thể đi đâu được chứ?
Bây giờ đi đâu cũng cần có hộ tịch lộ dẫn. Chúng ta đã tác động người của quan gia. Quan phủ nhất định sẽ phát hải bộ văn thư. Dùng lộ dẫn kiểm tra là ra ngay. Tiểu Bảo nói đúng. Con đường sống duy nhất của chúng ta là đến nơi không người. Trốn ở nơi quan phủ không quản tới được. Đợi vài năm sau khi sóng gió qua đi, rồi hãy tính cách trốn lên núi. Chỉ có Thâm Sơn Lão Lâm mới giấu được người. Con cũng nghĩ như vậy. Và phải là nơi Thâm Sơn ít người qua lại nhất. Ông nội, ông có biết nơi nào như thế không ạ? Càng hẻo lánh càng tốt. Trước đây ta có nghe một lão thợ săn nhắc qua một lần. Nói là đi về hướng Tây của làng mình, băng qua 7749 con đèo. Rừng ở phía đó rộng mênh mông, đi cả tháng trời cũng chẳng thấy điểm dừng. Hay là chúng ta cứ trốn theo hướng đó đi? Được, vậy thì đi về phía những dãy núi phía Tây, đi vào sâu nhất có thể. Sau khi quyết định lộ trình, cả gia đình lập tức vào phòng thu dọn đồ đạc. Ông nội, con muốn sang chỗ sư phụ nói một tiếng để chào tạm biệt. Lúc trước thúc ấy còn nói sẽ giúp đỡ. Đi mau rồi về nhé, đừng để ai nhìn thấy đấy. Sư phụ, nhà con xảy ra chuyện lớn rồi. Đêm nay cả nhà con phải đi ngay. Con đến để chào tạm biệt thúc. Có phải vì chuyện hôm kia không? Hôm nay chúng ra tay rồi à? Vâng, đêm nay tên xúc sinh đó dẫn người xông vào nhà con, định cưỡng đoạt mẹ con. Chúng con đã xử lý sạch bọn chúng rồi. Khắp thiên hạ này, đâu chẳng là đất của vua, đã tác động con trai huyện Thái gia. Thì định trốn đi đâu? Con cũng không biết cuối cùng có thể đi đâu. Chỉ có thể đi theo ông nội. Vào rừng sâu, tới đâu hay tới đó ạ. Nếu thực sự muốn trốn, thì Thâm Sơn Lão Lâm là con đường sống duy nhất. Phía tây làng đi sâu vào khoảng hơn 90 dặm. Có một thung lũng bí mật, 3 mặt giáp núi, có nguồn nước. Địa hình cũng khá bằng phẳng, có thể khai khẩn đất hoang. Hơn 90 dặm, trong rừng núi nguyên sinh đầy dãy hiểm nguy này, đi bộ hơn 90 dặm, người bình thường căn bản không thể làm được. Tại sao năm xưa sư phụ lại đi xa đến vậy? Nhưng đường đi vô cùng hung hiểm, có độc trùng mãnh thú, vách đá, trướng khí. Người thường đi thì 9 phần chết 1 phần sống. Hơn nữa huyện nha có nuôi chó săn chuyên dùng để truy vết. Mũi của chúng thính lắm, một khi thả chó săn đi theo mùi mà đuổi tới, chưa đầy 2 ngày, các người sẽ bị tìm thấy ở bìa rừng thôi. Căn bản không thể vào được sâu bên trong. Sư phụ, vậy làm sao mới tránh được sự truy đuổi của chó săn? Yên tâm, ta có cách đối phó với lũ xúc sinh đó. Con đợi một chút. Triệu thợ săn quay người vào phòng. Chỉ trong chốc lát, thúc ấy lại xuất hiện ở cửa. Trên lưng đeo một cái tay nải, bên hông dắt dụng cụ và cung tên. Đi thôi. Trần Cảnh Nguyệt nhìn bộ dạng trang bị đầy đủ này của sư phụ thì vô cùng cảm động. Vào thời khắc sinh tử này, sư phụ không những không rũ bỏ quan hệ, mà còn chủ động hộ tống họ đi trốn. Cảm ơn sư phụ rất nhiều. Mọi thứ đã chuẩn bị sẵn sàng, cả nhóm lặng lẽ rời khỏi sân nhà họ Trần, đi về phía rừng núi ở phía tây làng. Sói, là đàn sói. Sao chúng lại đi theo chúng ta chứ? Đừng nói chuyện, tăng tốc lên. Chúng đang đợi trời tối hẳn để tấn công đấy. Mọi người tăng tốc bước chân. Triệu thợ săn đột ngột thay đổi hướng đi, chạy gấp về phía đông. Sư phụ, không phải chúng ta định đi về phía tây sao? Sao tự nhiên lại quay sang phía đông à? Đừng hỏi, làm theo đi. Cẩn thận, chúng chuẩn bị tấn công rồi. Chị, sư phụ, con cũng có thể chiến đấu. Con sẽ bảo vệ bà nội và mẹ. Muốn tìm cái hẹo à? Sư phụ, có gì đó không đúng. Ánh mắt của đám sói này giống như bị ai đó điều khiển vậy. Cách chúng tấn công rất có bài bản. Đừng phân tâm, giết lùi chúng trước đã. Cả nhóm bám sát Triệu thợ săn tiếp tục tiến về phía trước. Trong 1 canh giờ tiếp theo, đàn sói không tấn công nữa, nhưng vẫn lẳng lặng bám theo sau. Đàn sói này sao không cắt đuôi được thế nhỉ? Cứ tiếp tục như vậy, thế lực của chúng ta sớm muộn gì cũng cạn kiệt. Là gấu. Lần này chúng ta tiêu đời rồi. Trước có gấu, sau có sói. Gấu thường đi một mình, dễ đối phó hơn đàn sói. Con không đi là bị sói đuổi kịp thật đấy. Mọi người đừng hoảng loạn. Gấu đi một mình, chỉ cần chúng ta tránh được lãnh thổ của nó,
thì sẽ không có nguy hiểm. Đàn sói không dám lại gần lãnh thổ của gấu đâu. Mọi người nghiến răng tiến về phía trước. Sau khi vào lãnh thổ của gấu, đàn sói phía sau của Nhiên dần dần biến mất. Triệu thợ săn khẽ thở phào nhẹ nhõm, nhưng vẫn cảnh giác nhìn ngó xung quanh. Sư phụ, có phải thúc đã biết trước ở đây có gấu rồi không? Đoán thôi, ở trong rừng sâu này gấu là chuyện thường gặp. Ha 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 ha. Mau dẫn người đến Hướng Dương thôn bắt cả nhà họ Trần lại cho ta. Ta muốn xử lý chúng thật nặng, không được để lại một ai. Thưa đại nhân. Đã lục soát khắp cả làng mà không tìm thấy bất kỳ dấu vết nào của người nhà họ Trần cả. Ngay cả một chút manh mối cũng không có. Lũ vô dụng, chia người ra quan sát cho kỹ vào, không được bỏ qua bất kỳ dấu vết nào. Số còn lại theo ta vào núi Lùng Sục, tìm sâu vào trong rừng cho ta, không ai được lười biếng. Lần này mà hỏng việc thì tất cả chúng ta đều đắng suất đấy. Tên quan đó lập tức chọn ra vài tay sai giỏi, dẫn theo chó săn tiến vào rừng sâu. Mau lại đây xem này, ở đây có dấu vết bụi cây bị phá hoại này. Cứ đi theo con đường này, chắc chắn chúng chưa đi được xa đâu. Mọi người nhìn kìa, bọn nhà dịch đang hốt hoảng bỏ chạy. Không ai chú ý thấy trong khu rừng rậm xa xa, một bóng người nhìn theo lưng chúng, khóe miệng nở một nụ cười kỳ quái. Mục tiêu của hắn từ trước đến giờ vốn không phải là nhà họ Trần. Sư phụ, chúng ta đã đi được 12 ngày rồi. Sao vẫn chưa tới nơi vậy? Thúc bảo là hơn 90 dặm, mà con cảm thấy như đã đi mấy trăm dặm rồi ấy. Ta nói là khoảng cách đường thẳng trên bản đồ. Chúng ta phải băng rừng vượt núi, đi vòng tới vòng lui, lộ trình thực tế đã vượt quá 300 dặm rồi. Cái gì? 300 dặm? Triệu huynh đệ, chúng ta còn phải đi bao lâu nữa mới tới? Tôi thực sự không trụ nổi nữa rồi. Nghỉ ngơi ở đây thêm một lát đi, nếu không có gì bất ngờ thì ngày mai sẽ tới thung lũng đó thôi. Sư phụ, hành trình này đều nhờ có thúc. Nếu không có thúc thì chúng con ở trong rừng này đến 3 ngày cũng không trụ nổi. Đừng nói nhảm nữa, nghỉ ngơi cho tốt rồi tiếp tục lên đường. Sau khi nghỉ ngơi, mọi người tiếp tục hành trình, đi xuyên qua con đường hẹp giữa hai ngọn núi. Trước mắt bỗng trở nên rộng mở, một thung lũng 3 mặt giáp núi. Một mặt giáp nước hiện ra trước mắt. Sư phụ, đây chính là thung lũng mà thúc nói đó ư? Rộng lớn quá. Địa thế ở đây cao, không sợ bị nước ngập, lại còn có thể trồng trọt được nữa. Phía thượng nguồn dốc thoải, có thể đào mương dẫn nước sông vào tưới tiêu. Quá thích hợp để chúng ta định cư rồi. Nơi tốt đấy, bên cạnh khu rừng thưa kia. Địa hình bằng phẳng, lại dựa lưng vào núi lớn. Chúng ta sẽ dựng nhà ở đó. Nếu mọi người đã thấy hài lòng thì tối nay chúng ta dừng chân ở đó luôn. Ngày hôm sau, mọi người bàn bạc việc dựng nhà tranh. Ông nội, chúng ta đi chặt cây cắt cỏ tranh. Mau chóng dựng lấy một gian nhà tranh, nếu không lỡ mưa xuống thì phiền lắm. Được. Ta đi chặt cây, để tôi đi cắt cỏ tranh. Con cũng đi cắt cỏ tranh nữa. Chặt cây thì tôi không có sức, nhưng cắt cỏ tranh thì vẫn làm được. Con đi chặt cây cùng với chị. Sức của con chẳng kém gì cha đâu. Vậy thì ta đi cắt cỏ tranh cùng với bà nó và Hạnh Hoa. Triệu huynh đệ, phiền chú để mắt tới bọn họ một chút. Yên tâm, tôi sẽ đi cùng mọi người. Tình hình rừng núi này chưa rõ thế nào, không nên lơ là. Trước khi trời tối, mọi người đồng tâm hiệp lực, đã dựng xong một ngôi nhà tranh đơn sơ nhưng rộng rãi. Ngày mai chúng ta dùng mảnh cỏ tranh ngăn ra làm 2 khu vực. Ông nội, cha, Tiểu Bảo và sư phụ ngủ một bên. Con, mẹ và bà nội ngủ bên còn lại. Ngay lúc này, Triệu thợ săn đột nhiên lên tiếng, giọng điệu bình thản nhưng lại khiến tất cả mọi người sững sờ. Mọi người đã tạm thời ổn định chỗ ở rồi. Sáng sớm mai ta sẽ quay về làng. Sư phụ, thúc cứ nghỉ ngơi thêm vài ngày nữa đi, đừng về quá nguy hiểm. Thúc lại chỉ có một mình. Sáng sớm ngày hôm sau, trời vừa tờ mờ sáng, Triệu thợ săn đã chuẩn bị xuất phát. Trần Cảnh Nguyệt đưa thúc ra tới cửa thung lũng, đưa lương khô đã chuẩn bị sẵn cho Triệu thợ săn. Được rồi, mau quay về đi, không cần tiễn nữa đâu. Sư phụ, trên đường đi thúc nhất định phải cẩn thận đấy. Gặp nguy hiểm thì tìm chỗ trốn trước. Đừng liều mạng nhé, biết rồi. Triệu thợ săn bước ra khỏi cửa thung lũng, Trần Cảnh Nguyệt đột nhiên đuổi theo, vẻ mặt nghiêm túc. Sư phụ, hay là thúc đừng về làng nữa, ở lại đây sống cùng với chúng con đi. Triệu thợ săn lắc đầu, đi qua Trần Cảnh Nguyệt và tiếp tục bước tiếp. Bóng dáng dần dần biến mất trong rừng sâu. Trần Cảnh Nguyệt đứng chôn chân tại chỗ nhìn thúc ấy rời đi. Hai chị em xuyên không về thời cổ đại thành 2 đứa trẻ sức mạnh vô song, vô tình tác động con trai huyện lạnh bay màu, chỉ có thể chạy trốn vào rừng sâu đầy thú dữ. Nào ngờ lại tìm thấy một thế ngoại đào nguyên. Nhà mình khó khăn lắm mới ổn định được chỗ này. Từ ngày mai chúng ta bắt đầu dọn dẹp mảnh đất này, tranh thủ trước khi gieo lúa mì mùa đông.
phải dựng lấy mấy gian nhà cho ra dáng một chút. Ông nội, lần này chúng ta dựng nhà gạch ngói đi. Vừa chắc chắn vừa sáng sủa, ở cũng thấy thoải mái nữa. Cái con bé này, nói thì nghe nhẹ nhàng lắm. Nhà gạch ngói ai mà chẳng thích, nhưng phải có gạch có ngói mới được chứ. Ông nội, chuyện gạch và ngói cứ để con tính cách. Chúng ta cứ xây nhà gạch ngói, xây rộng ra một chút. Chuyện gạch ngói do con lo sao? Không lẽ con còn biết đến phép ra gạch ngói chắc? Đến lúc đó ông sẽ biết ngay thôi ạ. Tiểu Bảo, em ra đây với chị một chút. Cái đuôi nhỏ Trần Tiểu Bảo lập tức theo chị ra khỏi nhà tranh. Chị, ý chị là chúng ta tự tay nung gạch ngói sao? Lúc trước em từng, ý em là lúc trước hình như có nghe người ta nói qua một chút. Nhưng các bước thực hiện thì không nhớ rõ lắm ạ. Chị cũng từng thấy cách làm tương tự ở nơi khác rồi. Cũng còn nhớ mang máng. Chỉ là không biết làm theo cách đó thì có thực sự nung ra được không nữa. Sợ cái gì chứ? Vậy thì cứ làm theo cách chị nhớ mà thử xem. Một lần không được thì 2 lần. Được. Vậy thì cứ thử xem sao. Nói là làm. Trần Cảnh Nguyệt múa dụng cụ, đào đất công cốc bắt đầu công việc. Chỉ trong một buổi chiều, hai chị em đã làm xong một đống phôi bùn lớn. Chị, cái này phải đợi bao lâu à? Với thời tiết hiện tại, tối đa nửa tháng là chắc đủ rồi. Tiểu Bảo, em có muốn học bắn tên không? Em muốn học bắn tên. Em còn muốn học cả đào pháp nữa à? Chà, em muốn học cũng nhiều đấy nhỉ. Chị, em nói thật đấy. Nếu em học được cung tên và đào pháp, lỡ như có chuyện gì, em còn có thể giúp được một tay. Con cũng nhẹ nhõm hơn nhiều. Con nói đúng đấy, nếu như lúc cha không có ở đây, trong nhà mà gặp chuyện gì, thì cũng cần có người đứng ra gánh vác. Nhưng để đảm bảo an toàn, cả nhà chúng ta đều phải luyện tập mới được. Đi nào, cha đưa con lên núi dạo một vòng xem sao. Xem có săn được con mồi nào mang về không. Họ vừa bước vào rừng, đã phát hiện một con thỏ dưới gốc cây lớn. Trần Đại Á Dương cung lắp tên, bắn trúng chính xác vào chân sau con thỏ. Chị ơi, chị cố ý bắn vào chân để bắt sống sao? Em đúng là con sâu trong bụng chị mà. Chuyện gì cũng biết hết. Chứ còn gì nữa, nếu không sao làm em trai chị suốt 2 kiếp được. Cậu bé nhìn cây cung trong tay chị với vẻ mong đợi. Chị ơi, giờ chị dạy em bắn cung đi. Được, nhìn cho kỹ nhé. Có thấy cái cây kia không? Nhắm thẳng vào điểm giữa đó rồi bắn thử xem. À, đừng nản lòng. Thực ra nhắm cũng khá chuẩn rồi. Lúc buông tay hơi bị lệch một chút lực thôi. Ây da chị ơi, em bắn trúng rồi này. Lần này rất tốt. Lực tay và độ chuẩn xác đều tiến bộ rồi. Lúc quay trở về, hai chị em đã thu hoạch được khá nhiều. 3 con thỏ rừng còn sống và 2 con gà rừng. Đại Á nhà mình đúng là càng ngày càng giỏi. Vẫn còn sống này. Thế này thì tốt quá. Nuôi nó để sau này đẻ thêm. Sau bữa tối, Trần Đại Á đã trịnh trọng đưa ra ý định của mình. Ông nội, bà nội, cha mẹ, sau này em là chúng ta phải ở trong núi sâu này một thời gian rất dài. Lỡ như ngày nào đó con không có nhà, có con thú lớn nào từ trong núi xông ra, lao đến cửa nhà mình thì phải làm sao? Đại Á, ý con là tất cả mọi người trong nhà đều phải luyện tập, đều phải học bắn cung sao? Học cách dùng dụng cụ, con cũng muốn học. Bà già này cả đống tuổi rồi liệu có được không? Bà nội, bà mới có hơn 50 một chút. Đã già đâu ạ? Đại Á nói đúng đấy. Tôi học để đến lúc có dã thú xông vào nhà, tôi cũng có thể xông lên đối phó. Đúng là cái lý này. Ở nơi rừng sâu núi thẳm này, không có chút bản lĩnh phòng thân là không được. Lão già này cũng sẽ học. Vậy con cũng học. Học thêm chút bản lĩnh chắc chắn không sai. Vậy tôi cũng thử xem sao. Học được đến đâu hay đến đó. Dù sao cũng tốt hơn là không biết gì. Vậy sáng mai chúng ta bắt đầu luyện tập. Sáng sớm nửa tháng sau, Trần Tiểu Bảo cùng chị gái lần đầu mở lò. Do việc kiểm soát lửa chưa tốt nên phần lớn gạch ngói đều bị nứt vỡ. Chị ơi, nứt hết rồi. Giờ phải làm sao đây? Thời gian thoát hơi quá ngắn. Phôi gạch chưa khô hẳn. Lửa tăng quá gấp mới bị nứt vỡ. Chúng ta thử lại lần nữa. Kéo dài thời gian xạ ẩm, khống chế lửa ổn định. Đốt lò lần 2. Hai người tỉ mỉ kiểm soát. Gạch xanh ngói xanh nung ra rất vuông vắn, chắc chắn. Màu sắc đồng đều. Thành công rồi chị ơi, chúng ta làm được rồi. Đúng là nung được gạch xanh rồi. Chúng ta có thể xây nhà gạch ngói lớn rồi. Giỏi lắm cô bé cậu bé. Đúng là để 2 con làm thành công rồi. Mọi người đồng lòng hiệp lực. Mất 2 tháng cuối cùng cũng xây xong nhà gạch ngói xanh.
Tiểu Bảo, em sao rồi? Trả lời chị một tiếng đi. Chị ơi, em không sao. Ở dưới này có một cái hang. Hai chị em xuyên không về cổ đại, trở thành hai đứa trẻ có sức mạnh vô song. Săn bắn trong rừng vốn là chuyện thường ngày, nhưng vì một con thỏ béo mà vô tình rơi vào cảnh hiểm nghèo, lúc đứng dậy chân bị trượt. Vách đá bỗng lặng lẽ nứt ra một lối vào hang tối om. Chị đã đi khắp chân núi rồi, chưa từng thấy cái hang này bao giờ. Cái hang này sao bỗng dưng lại xuất hiện vậy? Chị ơi, cái hang này vừa mới xuất hiện xong. Sau khi em lăn xuống thì vách đá này tự từ từ nứt ra. Vừa mới xuất hiện sao? Ý em là gì? Ý em là trước đây nó không có đúng không? Chị ơi, chị nói xem đây có khi nào là hang dấu vàng, hoặc là lối vào cổ mộ không? Vào xem thử đi. Không được Tiểu Bảo, đừng bốc đồng. Lỡ như hai đứa mình vào rồi, cánh cửa đá này tự đóng lại thì coi như xong đời. Tìm xem xung quanh có cơ quan nào không đã. Hai chị em loay hoay quanh cửa hang một hồi lâu. Hầu như hòn đá nào cũng sờ qua hết cả rồi, nhưng chẳng thu hoạch được gì. Em trai, hay là em lên trên đó theo đường cũ lúc này em ngã xuống. Lăn lại một lần nữa xem có kích hoạt lại được cái cơ quan đó không. Em có phải em ruột chị không vậy? Chị ơi, em chuẩn bị xong rồi. Chị tránh xa ra chút. Vào trong xem thử đi. Không gian bên trong hang rộng rãi hơn cửa hang nhiều. Lối đi trong hang kéo dài thẳng tắp vào bên trong, dường như không có điểm dừng. Vách hang này trông như được hình thành tự nhiên. Mê mơ, hiện tại mà nói, ngoại trừ cái cơ quan ở lối vào kia, bên trong đúng là không thấy dấu vết đục đẽo của con người. Hai người đi được tầm khoảng nửa tuần trà, Trần Đại Á bỗng dừng bước. Em trai, có nghe thấy tiếng gì không? Hình như là tiếng nước, phía trước chắc là có sông ngầm. Chị ơi, nhìn phía trước kìa. Trời đất ơi! Một già một trẻ trên rừng này là mất vì trúng độc. Em nhìn xem, màu xương của họ đen thấy rõ. Còn những người này chắc là tự đăng xuất. Họ rốt cuộc là ai chứ? Tại sao lại dẫn theo con trẻ trốn đến nơi tuyệt địa sâu thẳm này? Không biết nữa, nhưng có thể sở hữu tài sản khổng lồ thế này và một nhóm tùy tùng trung thành như vậy, thân phận chắc chắn không giàu thì cũng quý. Em là còn dính vào rắc rối to lớn nào đó nữa. Chị ơi, dụng cụ này chị cầm mà dùng tốt hơn nhiều cái dụng cụ cũ không vỏ của chị. Dụng cụ này rất vừa tay, em giữ lấy mà phòng thân. Chọn thêm mấy cái dụng cụ tốt mang theo đi. Nhà mình bây giờ thiếu nhất là đồ chơi vừa tay đấy. Sau này mỗi người một cái dụng cụ tốt cho yên tâm. Được à chị? Chị ơi, chúng ta có đi tiếp vào trong nữa không? Chúng ta nên quay về thôi. Mai dẫn cha theo rồi vào xem lại. Trần Đại Á đem những gì phát hiện được trong hang kể lại cho mọi người nghe. Cái gì? Mấy chục hòm vàng bạc châu báu là thật sao? Nếu sau này chúng ta có thể ra ngoài thì phát tài rồi. Không bao giờ phải lo chuyện cơm áo gạo tiền nữa. Bà nội, đến lúc đó con thuê cho bà 20 cô hầu gái, ngày nào cũng vây quanh hầu hạ bà. Nếu cả ngày bị hơn 20 người vây quanh thì bà nhức đầu xỉu luôn mất thôi. 20 cô hầu gái cơ à? Thế thì tốn bao nhiêu tiền chứ? Bà nội, thuê 20 người thì tốn bao nhiêu tiền đâu. Tùy tiện lấy một hòm vàng ra thôi là đủ cho nhà mình dùng cả đời rồi. Ây, cũng không biết bao giờ mới hết sóng gió. Vẫn chưa biết được chúng ta phải trốn trong núi này bao lâu nữa. Ông nội cứ yên tâm, đợi qua vài năm nữa, chúng ta mang theo nhiều vàng bạc thế này, kiểu gì cũng tìm được một lối thoát thôi. Trong hang đó xem ra không có nguy hiểm gì. Những người đó chỉ là trốn vào trong đó lánh nạn thôi. Sáng mai đi sớm vào hang thám hiểm thêm lần nữa, xem phía bên kia của hang là tình hình thế nào. Mai cha đi cùng con, thêm người thêm can đảm. Chị ơi, chị đi thì kiểu gì cũng phải dắt em theo. Nếu có chuyện gì em còn giúp được một tay. Cha nó à, ông lấy mấy con thỏ và gà rừng bọn trẻ săn trên núi, chọn ra mấy con béo một chút, tối tôi sẽ nướng chín chúng, để ngày mai mọi người mang theo ăn dọc đường. Được, tôi đi làm ngay đây. Sáng sớm ngày hôm sau, Trần Tiểu Bảo, Trần Đại Á cùng Trần Vĩnh Phúc ba người mỗi người mang theo dụng cụ và đuốc, một lần nữa tiến vào trong hang. Đi một mạch hơn 2 canh giờ, phía trước vẫn là bóng tối vô tận. Đại Á, hay là mình về đi?
Cái hang này sâu không thấy đáy. Nếu cứ đi mãi không thấy điểm dừng thì sao? Đã đi lâu thế này rồi, dù thế nào cũng phải đi đến đầu bên kia xem thử. Lỡ như nhóm người đó đi vào từ phía đối diện, nói không chừng có thể thông ra ngoài đấy. Lương thực trong nhà sắp hết rồi, ngay cả hũ muối cũng sắp cạn. Vậy còn chờ gì nữa? Đi mau thôi. Vậy chúng ta cứ xông thẳng về phía trước đi. Họ gần như là chạy bộ suốt quãng đường, lại qua một canh giờ nữa. Phía trước cuối cùng không còn là đường hầm, mà là một vách đá khổng lồ. Dường như đã đi đến cuối hang rồi chị ơi. Đến tận cùng rồi, Tiểu Bảo. Mau, chúng ta tìm kỹ xung quanh đây xem có cơ quan nào không. Hai chị em lập tức áp sát vách đá, hai tay mò mẫm khắp nơi, nhấn thử từng chỗ lồi lõm có khả năng. Tìm thấy rồi. Đi thôi, đi về phía trước thăm dò xem có tìm được thôn làng không. Mua ít lương thực và muối. Hai chị em xuyên không về cổ đại, trở thành hai đứa trẻ có sức mạnh vô song. Vô tình phát hiện hang động bí ẩn, không chỉ thấy lượng lớn vàng bạc châu báu, mà còn tìm thấy lối ra dẫn đến một ngôi làng. Cứ lần theo dấu chân này chắc chắn sẽ tìm được nhà dân. Nhà mình dù gì cũng dính líu đến chuyện có người bay màu. Lỡ như bị người ta nhận ra là tội phạm bỏ trốn thì tính sao? Con đoán là bây giờ chúng ta cách quê cũ không biết bao nhiêu là châu huyện rồi. Chúng ta chỉ cần không vào thành, cứ mua ít đồ ở làng nhỏ rồi quay về ngay. Sẽ không có chuyện gì đâu. Trần Vĩnh Phúc cũng biết trong nhà hết lương thực nên đành chịu, chỉ đành đi theo các con lần theo hướng đó, lần theo hướng dấu chân tiếp tục đi tới. Mọi người tìm ai? Có chuyện gì không? Chào người anh em, làm phiền rồi. Tôi đưa bọn trẻ đi thăm người thân nhưng bị lạc trong núi. Làm phiền hỏi một chút đây là địa giới nào vậy? Đây là Thập Lý Câu. Mọi người muốn đi đâu? Thưa bà, chúng cháu muốn lên trấn. Từ đây lên trấn còn bao xa nữa ạ? Muốn lên trấn thì cứ theo con đường này đi thẳng về phía trước. Tầm 5-6 dặm là có thể lên đường lớn rồi. Đường lớn đi về phía nam thêm 10 dặm nữa là đến trấn. Đa tạ anh đã chỉ đường. Lúc đến được trấn thì trời đã tối. Các cửa hàng trên phố đều đã đóng cửa cài then. Những cửa tiệm này đều nghỉ rồi. Chúng ta tìm quán trọ ở lại đã. Sáng mai mua đồ xong rồi hẵng về. Ba vị muốn ăn cơm hay ở trọ đây? Tiểu nhị, cho 2 phòng hạng sang. Lên thêm một mâm Cố Thịnh soạn nhất nhé. Ồ, cô bé này khẩu khí không nhỏ đâu nha. Có biết phòng hạng sang ở đây giá bao nhiêu không? Một mâm Cố Thịnh soạn tốn bao nhiêu bạc không? Nói ra sợ là mấy người khiếp vía đấy. Đang định thỉnh giáo xem phòng hạng sang của Quý Điềm giá bao nhiêu. Và một mâm rượu thịt ngon lành tốn bao nhiêu bạc đây? Phòng hạng sang 2 lượng bạc một phòng. Mâm Cố Thượng hạng 5 lượng bạc một mâm. Mấy vị còn muốn ở nữa không? Muốn, cứ chốt ở đây đi. Mau chuẩn bị phòng và rượu thịt đi. Chúng tôi đều đói là cả rồi. Trả tiền trước đã, ai biết được mấy người có ăn quỵt không? Thế này đã đủ chưa? Đủ rồi ạ. Mời quý khách lên lầu. 3 người nghỉ ngơi một đêm ở quán trọ. Sáng sớm hôm sau họ liền đến tiệm lương thực. Ồ, mời mấy vị vào trong, muốn mua lương thực gì ạ? Chào chú, lương thực trong tiệm của chú giá cả thế nào? Nói cho chúng tôi nghe chút đi. Bột ngũ cốc trong tiệm 4 văn tiền một cân. Bột mì trắng 9 văn một cân. Gạo thô 5 văn một cân. Gạo ngon 10 văn một cân. Chú ơi, chú có biết tiệm bán gia súc, lừa ngựa trên trấn ở đâu không? Nhà cháu muốn mua ít gia súc mang về. Chỗ bán gia súc đều nằm ở mạn phía tây trấn đấy. Được, chúng cháu lấy 200 cân bột mì trắng, 200 cân gạo ngon. Anh bạn, ở đây có thóc không? Loại có thể làm giống ấy. Có chứ. Thóc giống loại tốt, 30 văn một cân. Cô bé, cháu muốn bao nhiêu? Cho cháu 50 cân. Được rồi. Chú ơi, chúng cháu còn phải đi mua vài thứ khác nữa. Mấy thứ này cứ gửi ở tiệm trước nhé. Lúc quay về chúng cháu sẽ ghé lấy. Được, mấy vị cứ đi đi. Đồ cứ để đây, tôi đảm bảo trông coi cẩn thận cho. 3 người rời khỏi tiệm lương thực, lại đến tiệm tạp hóa, mua đầy một đống đồ dùng hàng ngày như dầu muối mắm muối. Mới đi đến tiệm lừa ngựa phía tây trấn. Người anh em này muốn mua loại ngựa thế nào? Là dùng để kéo xe hay là để cưới? Chúng ta mua để kéo xe đúng không cha? Chủ yếu là kéo xe, nhưng tốt nhất là cũng có thể cưới được. Đây đều là những con ngựa kéo xe rất khỏe, 20 lượng một con. 2 con ngựa đen này trông được đấy. Giá cả thế nào? Cô bé tinh mắt đấy. 2 con này là ngựa tốt vùng Hà Khúc mới về tháng trước. Nếu cháu thực lòng muốn lấy thì 90 lượng 2 con. Cháu lấy cả 2 con, 160 lượng nhé. Ây da cô bé của tôi ơi, cháu trả giá thế này thì ác quá.
Hai con 180 lượng tôi còn đang lỗ đây này. Cứ 160 lượng đi, tiền chúng cháu mang theo cũng không dư giả gì. Vậy cháu thêm chút đi, 175 lượng nhé. Thế này đi, 180 lượng. Nhưng chú phải tặng kèm cái xe ngựa kia nữa. Được, các người đúng là những người sảng khoái. 180 lượng, chốt đơn. Chào chú chúng cháu đi nhé. Được rồi, mời đi thong thả. Gã buôn ngựa trố mắt nhìn Trần Tiểu Bảo 16 tuổi. Vung roi đánh xe ngựa rời đi một cách vững chãi, vẻ mặt đầy kinh ngạc. Trời đất ơi, hôm nay đúng là được mở mang tầm mắt. Đứa bé 6 tuổi cầm lái còn điêu luyện hơn cả tài xế lão luyện. Nhà này đúng là kỳ quái. Ba người đánh xe ngựa lần lượt đến tiệm tạp hóa và tiệm lương thực lấy lại số hàng hóa đã gửi. Sau đó liền lên đường trở về, mà không hề biết rằng những đôi mắt tham lam đã nhắm vào họ từ lâu. Cái quái gì thế này? Sao trên đường lại nằm ngang một thân cây lớn thế này chứ? Đại ca, chính mắt em thấy con nhóc đó lấy ra một thỏi vàng, mua hai con ngựa cực tốt này đấy. Này, cái cây này là các người cố ý đặt ra chắn đường đúng không? Thằng danh, chuyện đó còn phải hỏi sao? Biết điều một chút thì ngoan ngoãn, để vàng và xe ngựa lại đây. Các đại gia đây tâm trạng tốt còn tha cho một con đường sống. Hai chị em xuyên không, vì cổ đại trở thành hai đứa trẻ có sức mạnh vô song. Lần đầu ra khỏi núi mua sắm nhu yếu phẩm, lúc quay về thì gặp ngay một lũ côn đồ chặn đường cướp bóc. Xử lý nó cho tao. Trước tiên cứ phế thằng nhãi con không biết điều này đã. Tiểu Bảo, dọn đường đi con. Chúng ta về nhà sớm chút. Mọi người ở nhà chắc đang đợi sốt ruột rồi. Dạ chị, nhanh thôi ạ. Con đường đã được dọn dẹp sạch sẽ. Ba người lại lên xe ngựa. Trần Tiểu Bảo vung roi ngựa. Xe ngựa nhanh chóng rời khỏi nơi hỗn loạn này. Ở phía bên kia, nhà họ Trần đang sốt ruột chờ đợi ở cửa hang. Liên à, bà về nấu cơm đi, không vội. Lúc này tôi ăn không trôi. Lát nữa hắng hay. Không được, tôi phải vào trong tìm họ. Cứ đứng đợi thế này đúng là nóng ruột chết đi được. Linh tinh, bên trong tối om như mực. Sao không thấy đấy? Nếu ngay cả ba cha con nó còn gặp chuyện, thì ba vào đó phòng có tác dụng gì? Thực sự hoang mang quá. Thì về nhà tìm việc gì đó làm cho đỡ phân tâm. Mẹ ơi, ông nội bà nội ơi, chúng con về rồi đây. Là Tiểu Bảo, là Vĩnh Phúc và mấy đứa kia. Vĩnh Phúc, cái xe ngựa này ở đâu ra vậy? Còn cả đống đồ này nữa. Chúng con cứ đi theo hang núi mãi, đi đến tận đầu bên kia của hang. Ở đó có một thị trấn không nhỏ. Thế là sắm sửa những thứ này mang về. Tốt quá rồi, tốt quá rồi. Ngày hôm sau, Trần Đại Á đề xuất kế hoạch cả nhà vào núi săn bắn. Cả nhà đều đi sao? Đúng thế, cả nhà đều đi. Săn bắn là phụ, chủ yếu là để rèn luyện, để mọi người làm quen với môi trường rừng núi này. Thật sự gặp chuyện gì cũng có thêm bản lĩnh tự bảo vệ mình. Vào núi học bản lĩnh là chuyện tốt. Chỉ sợ cái thân già này của tôi vào núi lại làm vướng chân mọi người thôi. Bà già này không đi đâu. Tôi ở nhà trong nhà nấu cơm, đỡ gây thêm phiền phức cho mọi người. Bây giờ không học thêm chút bản lĩnh, lỡ sau này thực sự gặp chuyện gì, đó mới gọi là thực sự gây phiền phức. Quyết định vậy đi. Ngày mai tất cả mọi người trong nhà đều đi. Lời của Trần lão gia tử không cho phép ai bàn cãi. Trần bà nội và Hạnh Hoa chỉ đành gượng chấp nhận. Sáng sớm hôm sau, mọi người nhà họ Trần đều trang bị dụng cụ đầy đủ. Trần Đại Á đi tiên phong. Chuẩn bị. Nhắm bắn. Thả. Tôi bắn trúng rồi, tôi thực sự bắn trúng rồi này. Lực của bà nội rất tốt, chỉ là độ chuẩn xác hơi kém một chút thôi. Luyện thêm vài lần là được ạ. Mọi người tiếp tục săn bắn, thu hoạch được rất nhiều thỏ và gà rừng. Đúng lúc Trần Đại Á chuẩn bị gọi mọi người quay về, mặt đất bỗng rung chuyển. Cẩn thận.
Đại Á, Tiểu Bảo. Anh. Sau khi mang con lợn rừng về, cả nhà lại bận rộn một hồi. Đến khi thu dọn xong xuôi, Trần bà nội ngẩng đầu nhìn lên xà nhà, thấy treo đầy thịt lợn rừng, không khỏi cảm thán muôn vàn. Liên à, bà làm sao vậy? Có chỗ nào không khỏe sao? À, không có gì không khỏe. Chỉ là đang nghĩ đến Đại Á và Tiểu Bảo nhà mình. Đại Á chớp mắt đã 10 tuổi rồi. Chúng ta ở trong thung lũng này không biết phải trốn đến bao giờ. Tôi sợ làm lỡ dở chuyện chồng con của nó sau này. Bà nội ơi, con mới 9 tuổi thôi mà, bà đã vội gả con đi rồi sao? Sau này con chẳng muốn lấy chồng đâu. Lấy chồng có gì tốt chứ? Đến nhà người ta sinh con đẻ cái, hầu hạ cả một gia đình lớn. Chị nói đúng đấy. Chúng ta không đi hầu hạ người khác, càng không thể để người khác bắt nạt mình. Đúng cái gì mà đúng. Làm gì có con gái nhà ai không lấy chồng chứ? Chẳng lẽ định làm bà cô già cả đời sao? Dù sao chị không muốn gả thì không gả. Sau này em nuôi chị cả đời. Trẻ con thì biết cái gì. Chẳng phải bảo hai đứa đi nghỉ một lát sao? Sao lại chạy qua đây rồi? Bà nội, mẹ ơi, con vừa bàn với ông nội rồi. Nhân lúc trời chưa đổ tuyết, cả nhà mình lên trấn mua ít bông vải vóc về. Lần trước chẳng phải đã hứa sẽ đưa mọi người đi ăn ngon. Ở chỗ xịn sao? Ngày mai cả nhà chúng ta đều đi. Sáng sớm hôm sau, Trần Đại Á đánh xe ngựa, chở cả nhà đi vào đường hầm trong hang. Khi đi đến phòng đá, xe ngựa dừng lại. Trời đất ơi, đây là... Ông nội, bà nội, mẹ ơi mau qua đây đi. Chúng ta mang theo ít thỏi vàng lên trấn mua đồ. Trần Đại Á thấy họ vẫn còn hơi do dự, không dám đưa tay ra lấy, bèn trực tiếp nắm mấy thỏi vàng nhét vào tay họ. Được rồi, chúng ta lên xe xuất phát sớm thôi, để con có thời gian dạo chơi trên trấn nhiều hơn chút.